có biết, thầy Pháp Hòa từng kể một câu chuyện rất đặc biệt. Giữa trời tuyết lạnh, thầy làm mất cái nón mới. Nhưng rồi một người lạ bước tới và tặng thầy một cái nón cũ. Vậy mà lúc đó, thầy cảm thấy hạnh phúc vô cùng. Nghe thật lạ, đúng không? Hóa ra, hạnh phúc không phải điều gì to tát mà đôi khi chỉ là một khoảnh khắc biết trân quý. Bạn đã bao giờ mơ ước có nhà sang, xe đẹp, công việc hoàn hảo, nhưng rồi vẫn thấy trống rỗng? Thầy Pháp Hòa dạy rằng may mắn và phước đức không đến từ việc sở hữu thật nhiều, mà đến từ những điều giản dị bạn làm mỗi ngày. Hôm nay, tôi sẽ chia sẻ với bạn 4 điều cực kỳ đơn giản mà thầy Pháp Hòa khuyên để cuộc sống bạn trở nên nhẹ nhàng, may mắn và tràn đầy phước lành. Tin tôi đi, chỉ vài phút thôi, bạn sẽ thấy mọi thứ khác biệt hoàn toàn. Hãy bắt đầu ngay bây giờ. Bạn có bao giờ đứng trước quầy hàng nghĩ thầm, giá mà mình có thêm chút tiền, cuộc sống sẽ hạnh phúc hơn? Thầy Pháp Hòa kể, hồi mới qua nước ngoài, thầy chỉ mơ biết chút tiếng Anh, có việc làm ổn định và một căn nhà nhỏ. Nhưng khi có nhà rồi, thầy lại liếc sang nhà hàng xóm, ôi, đẹp hơn. Và bạn biết không, dù nhà lớn cỡ nào, người ta vẫn thường thấy chưa đủ. Có nghiên cứu cho thấy, người trúng số độc đắc sau vài năm mức độ hạnh phúc của họ quay về như cũ. Thế là lại muốn thêm. Nghe quen không? Thầy Pháp Hòa dạy, càng nhiều ham muốn, càng nhiều khổ đau. Trong Bát Đại Nhân Giác, Phật dạy, đa dục vi khổ. Ham muốn nhiều thì khổ nhiều. Thay vì cứ chạy theo những thứ không bao giờ đủ, hãy học, ít muốn, biết đủ. Thầy khuyên, chia tiền thành 4 phần, một phần để dưỡng giả, một phần giúp người thân, một phần cho chi tiêu hàng ngày và một phần làm từ thiện. Chỉ cần 10 hay 20 đồng bố thí thôi. Phước đức đã bắt đầu nảy mầm. Biết đủ không có nghĩa là ngừng cố gắng, mà là biết trân quý những gì mình đang có. Thầy kể, có người từng mất cả triệu bạc vì bị lừa, nhưng nhờ nghe Pháp, họ nghĩ, thôi coi như bố thí cho đời. Nhờ vậy, họ nhẹ lòng, không bị nỗi đau đè nặng. Phật Pháp dạy, tiền bạc chỉ là vật ngoài thân, nhưng tâm an lạc mới là tài sản thật sự. Tôi cũng từng bị cuốn vào vòng xoáy so sánh. Đồng nghiệp khoe xe mới, bạn bè đăng ảnh du lịch sang chảnh. Còn tôi thì chỉ có chiếc xe cũ và vài khoản tiết kiệm nhỏ. Nhưng sau khi nghe thầy, tôi quyết định thay đổi. Mỗi tháng tôi trích 5% thu nhập để làm từ thiện. Không nhiều, nhưng đủ để tôi cảm thấy giàu có trong tâm hồn. Có lần tôi mua một bữa cơm cho một người vô gia cư. Người ấy cảm ơn, mắt rưng rưng. Lúc đó tôi nhận ra hạnh phúc không nằm ở những gì mình sở hữu, mà ở những gì mình chia sẻ. Tôi cũng học cách quản lý tài chính theo lời thầy. Mỗi tuần, tôi ghi lại chi tiêu, ưu tiên tiết kiệm và giúp đỡ người thân. Kết quả, tôi không còn lo lắng về tương lai vì tôi biết rằng đủ là một lựa chọn của tâm. Gần đây, tôi thấy một chị bạn hay than vãn vì không mua được túi xách hàng hiệu. Tôi chia sẻ lời thầy, chị thử trích một phần tiền để giúp ai đó xem lòng sẽ nhẹ hơn. Chị ấy làm thử tặng sách cho một thư viện nhỏ. Sau đó chị nhắn tôi, lạ thật, không mua túi mà mình lại vui hơn. Thiền sư Nhất Hạnh từng nói, hạnh phúc không phải là đích đến, hạnh phúc là con đường. Bạn thấy không? Một bữa cơm đạm bạc, một mái nhà che mưa, một công việc ổn định, đó đã là phước đức lớn rồi. Trong Kinh Pháp Cú, Phật dạy, người biết đủ dù nằm trên đất vẫn an lạc, người không biết đủ dù ở cung trời vẫn khổ đau. Hãy thử ngay hôm nay, ghi lại 3 điều bạn đang có và cảm thấy biết ơn. Một bữa ăn, một người thân hay chỉ là sức khỏe. Rồi trích một khoản nhỏ dù chỉ 10.000 để làm từ thiện. Bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ như mây trời. Biết đủ giúp ta ổn định kinh tế, nhưng làm sao để tâm hồn luôn an lạc giữa dòng đời bận rộn? Ngay sau đây, thầy Pháp Hòa sẽ chỉ cho chúng ta một thói quen đơn giản nhưng có thể nuôi dưỡng cả tâm hồn. Bạn có bao giờ trằn trọc cả đêm vì lo lắng, công việc, tiền bạc hay tương lai mịt mù? Thầy Pháp Hòa kể một câu chuyện khiến tôi bật cười. Thầy làm mất cái nón mới giữa trời tuyết, lạnh run người. Nhưng rồi, một người lạ tặng thầy một cái nón cũ. Lúc đó, thầy nhận ra, hạnh phúc đôi khi chỉ là một khoảnh khắc nhỏ, nếu ta biết trân quý. Nghe mà thấy ấm lòng, đúng không? Thầy Pháp Hòa dạy, tu tập là chìa khóa để tâm hồn nhẹ nhàng trước mọi mất mát. Phật dạy, tiền bạc là của năm nhà, có thể mất vì cháy, lũ, trộm, con phá hoặc nhà nước tịch thu. Nghe Pháp ta học cách buông bỏ, không để nỗi đau đè nặng. Thầy khuyên, mỗi ngày chỉ cần dành 5 phút thiền, niệm, thở vào, tôi còn sống, thở ra, vui quá. 5 phút thôi, nhưng đủ để lòng mình như mặt hồ phẳng lặng. Tu tập không phải là ngồi thiền hàng giờ hay tụng kinh cả ngày. Theo thầy, đó là khoảnh khắc ta trở về với chính mình. Nhận ra những điều giản dị như hơi thở,
sức khỏe hay một ngày bình an. Thầy kể, có người mất hàng triệu bạc vì bị lừa, nhưng nhờ nghe Pháp, họ nghĩ coi như bố thí cho đời. Nhờ vậy, họ ngủ ngon hơn, không còn bị ám ảnh bởi mất mát. Phật Pháp giúp ta thấy của cải là tạm bợ, nhưng tâm an mới là vĩnh cửu. Tôi từng là người hay lo lắng, từ deadlines công việc đến hóa đơn cuối tháng. Nhưng sau khi nghe thầy, tôi quyết định thử thiền 5 phút mỗi sáng. Lúc đầu khó lắm, tâm trí cứ chạy như ngựa hoang. Hôm nay học gì nhỉ? Trả tiền nhà chưa? Nhưng tôi kiên trì, chỉ tập trung vào hơi thở. Dần dần, tôi thấy mình bớt cáu gắt, bớt sợ hãi về những điều chưa xảy ra. Bạn có tin càng buông bỏ, lại càng nhận được nhiều hơn? Tôi từng không tin cho đến khi chuyện này xảy ra. Có lần tôi làm mất ví tiền, cả 100.000 trong đó. Thay vì bực bội, tôi tự nhủ, thôi, coi như bố thí. Kết quả, tuần sau một người bạn bất ngờ trả nợ cũ, còn nhiều hơn số tiền tôi mất. Tôi cũng bắt đầu đọc kinh Pháp Cú mỗi tối. Chỉ vài câu thôi. Có hôm tôi đọc được câu, người chiến thắng chính mình, vĩ đại hơn kẻ chinh phục ngàn quân. Nó nhắc tôi rằng, kiểm soát tâm lo lắng mới là chiến thắng lớn nhất. Nhờ tu tập, tôi học cách sống chậm lại. Trân quý từng khoảnh khắc như tách trà sáng hay tiếng cười của con trẻ. Một người bạn của tôi, chị Lan, từng mất ngủ vì áp lực công việc. Tôi chia sẻ lời thầy, khuyên chị thử thiền 5 phút trước khi ngủ. Chị làm theo, ban đầu nghi ngờ, thiền mà ngủ được sao? Nhưng sau một tuần chị nhắn, tâm mình nhẹ thật, ngủ ngon hơn mà công việc cũng trôi chảy hơn. Chị còn bắt đầu viết nhật ký biết ơn, ghi lại những điều nhỏ bé khiến chị vui mỗi ngày. Trong kinh Pháp Cú, Phật dạy, tâm dẫn đầu các pháp, tâm an thì đời an. Chỉ cần 5 phút tĩnh tâm, mọi lo toan sẽ tan như mây trời. Thiền sư Nhất Hạnh cũng nói, hiện tại là món quà quý giá nhất. Bạn có thấy không? Mỗi hơi thở, mỗi ngày còn sống đã là một phép màu. Hãy thử ngay tối nay, tắt điện thoại, ngồi yên 5 phút, hít thở sâu và niệm. Thở vào, tôi còn sống. Thở ra, tôi an lạc. Nếu tâm trí lang thang, đừng lo. Chỉ cần trở về với hơi thở, bạn sẽ thấy lòng mình như được tưới mát. Tu tập giúp tâm ta an, nhưng làm sao để thân và tâm hòa hợp trong từng việc nhỏ hàng ngày? Ngay sau đây, thầy Pháp Hòa sẽ chỉ cho chúng ta một bí quyết giản dị nhưng đầy sức mạnh. Bạn có bao giờ nghĩ chỉ cần xếp đôi dép ngay ngắn cũng là tú? Thầy Pháp Hòa nói một câu khiến tôi nhớ mãi. Xếp mền gối gọn gàng, lau bàn thờ sạch sẽ là tâm bạn đang sáng lên từng ngày. Nghĩ mà xem, một ngôi chùa thanh tịnh bắt đầu từ những chiếc dép được xếp ngay ngắn, còn tâm ta cũng vậy. Nghe đơn giản, nhưng thử làm xem, bạn sẽ bất ngờ đấy. Thầy Pháp Hòa dạy rằng những việc nhỏ như xếp dép, lau chén hay chỉnh ghế ngay ngắn là cách điều hòa thân và tâm. Bàn thờ bừa bãi, đồ đạc lung tung là dấu hiệu tâm ta đang rối. Khi ta làm những việc nhỏ với chánh niệm, tức là tập trung, không vội vã, cuộc đời bỗng nhẹ nhàng hơn. Thầy kể, có người chỉ cần dọn sạch góc bàn thờ đã cảm thấy lòng như trút được gánh nặng. Đơn giản, nhưng mạnh mẽ. Đúng không? Chánh niệm trong việc nhỏ không phải là làm cho xong mà là mang cả tâm hồn vào đó. Khi rửa bát mà chú ý đến dòng nước, cảm nhận từng chiếc bát, bạn đang tu. Khi xếp dép và nghĩ mình làm đẹp cho không gian này, bạn đang gieo hạt giống an lạc. Phật Pháp gọi đây là sống trong hiện tại, không lo quá khứ, không sợ tương lai. Chỉ có ngay lúc này, những việc nhỏ ấy, như thầy nói, là chìa khóa để tâm sáng, đời trong. Nghe thầy, tôi quyết định thay đổi cách làm việc nhà. Trước đây, rửa bát với tôi là cực hình, vừa rửa, vừa nghĩ đến sếp giao việc, hóa đơn chưa trả. Nhưng giờ, tôi tập trung vào dòng nước mát, cảm giác bọt xà phòng trơn trượt. Kết quả, việc nhà không còn là gánh nặng, mà thành một bài thiền ngắn. Có hôm, rửa bát xong, tôi thấy lòng nhẹ như vừa trút được cắn lo toan. Tôi cũng bắt đầu lau bàn thờ mỗi tuần, không chỉ để sạch, mà để chăm sóc tâm hồn. Mỗi lần thắp hương, sắp hoa, tôi tự nhủ, mình đang làm đẹp cho chính mình. Có lần, tôi dọn lại góc học tập, xếp sách ngay ngắn, lau bàn sạch sẽ. Xong, tôi ngồi học mà đầu óc sáng suốt hơn hẳn. Tôi còn thử áp dụng chánh niệm ở chỗ làm. Thay vì vội vàng gõ email, tôi hít thở sâu, gõ từng chữ với sự chú tâm. Kết quả, công việc trôi chảy hơn mà tôi không còn căng thẳng như trước. Thầy đúng thật, việc nhỏ nhưng sức mạnh lớn. Một anh bạn của tôi, anh Minh, từng than, nhà cửa bừa bãi nhìn là chán. Tôi gợi ý anh thử lời thầy, dọn một góc nhà với tâm vui vẻ xem. Anh làm thử, bắt đầu từ việc xếp giày dép, lau bàn ăn. Tuần sau anh khoe nhà gọn gàng, tự nhiên thấy yêu đời hơn, vợ còn khen nữa. Anh Minh còn bắt đầu dọn bàn thờ. Anh nói mỗi lần lau là như nạp năng lượng tích cực. Thiền sư Shunryu Suzuki từng nói,
Trong từng việc nhỏ có cả vũ trụ. Một cái chén sạch, một đôi dép ngay là bước đầu tiên để tâm bạn trong lành. Trong Kinh Tứ Niệm xứ, Phật dạy, chánh niệm là con đường dẫn đến giác ngộ. Mỗi việc nhỏ bạn làm với tâm tỉnh thức là một bước gần hơn đến an lạc. Hôm nay, hãy thử một việc nhỏ với chánh niệm, xếp lại giường ngủ, lau một góc bàn, hoặc chỉ là sắp đôi dép cho thẳng. Làm chậm thôi, cảm nhận từng động tác và tự hỏi, tâm mình có nhẹ hơn không? Bạn sẽ thấy phép màu nằm ngay trong những điều giản dị. Những việc nhỏ giúp thân tâm hài hòa, nhưng làm sao để cuộc sống thêm ý nghĩa qua những mối quan hệ. Tiếp theo, thầy Pháp Hòa sẽ chỉ cho chúng ta cách chọn bạn tốt để đời mình thăng hoa. Bạn có bao giờ bị cuốn vào drama chỉ vì chơi với bạn xấu? Thầy Pháp Hòa kể một câu siêu duyên: chọn bạn tốt cũng như chọn cái nón đội đầu, phải vừa, phải lạnh, không thì đội vào, đau đầu lắm. Có câu nói, bạn là trung bình cộng của 5 người bạn thân nhất. Vậy thử nhìn lại, ai đang ảnh hưởng lớn nhất đến bạn mỗi ngày? Nghe mà muốn vỗ tay đúng không? Thầy dạy rằng, giao du với thiện hữu tri thức, tức là bạn lành, sẽ giúp ta học hỏi và tránh được những hệ lụy không đáng có. Trong Kinh Phước Đức, Đức Phật dạy, thân cận người xuất gia, học hỏi Pháp là phước lớn. Bạn tốt không phải là người lúc nào cũng khen ta, mà là người nhắc ta sống đúng, làm lành và kéo ta ra khỏi những thói quen xấu. Thầy nói, một người bạn tốt giống như ánh đèn, soi đường cho ta đi đúng hướng. Có bạn lành, đời mình tự nhiên sáng sủa hơn. Bạn tốt, theo thầy, là người truyền cảm hứng để ta trở thành phiên bản tốt hơn mỗi ngày. Họ không nhất thiết là người tu hành, mà có thể là đồng nghiệp, là hàng xóm. Miễn là họ sống tử tế, nói lời tích cực và luôn khuyến khích ta hướng thiện. Ngược lại, bạn xấu là người hay than vãn ghen ghét hoặc lôi kéo ta làm điều sai, sẽ khiến tâm trí ta mệt mỏi. Thầy từng kể, có người bị bạn rủ đầu tư lừa đảo, mất tiền, mất cả niềm tin. Nhưng nhờ thân cận bạn lành, họ học cách tha thứ và sống tích cực hơn. Phật Pháp dạy, môi trường quanh ta ảnh hưởng lớn đến tâm hồn, nên chọn bạn cũng là chọn con đường mình đi. Tôi nhớ có thời gian, tôi chơi với một nhóm bạn, gặp nhau là than thở, công việc tệ, sếp khó, đời bất công. Nghe hoài, tôi cũng nhiễm, lúc nào cũng thấy đời xám xịt. Sau khi nghe thầy, tôi quyết định thay đổi. Tôi tìm đến những người bạn yêu Phật Pháp, hay chia sẻ điều tích cực. Có chị bạn hay kể về các chuyến từ thiện, anh bạn thì luôn động viên tôi tập thiền, sống chậm. Kết quả, tôi học được cách nói lời nhu hòa, bớt tranh cãi và đời tôi như được bật đèn sáng. Tôi cũng tham gia một nhóm Phật tử cuối tuần. Chúng tôi nghe Pháp, chia sẻ, cùng nhau tu tập. Cảm giác như tìm được một gia đình tâm linh, nơi tôi được nhắc nhở sống tử tế, biết tha thứ và buông bỏ oán giận. Có lần, tôi giận một đồng nghiệp vì bị hiểu lầm, nhưng thay vì giữ trong lòng, tôi học từ bạn trong nhóm, viết một bức thư xin lỗi, rồi nhẹ nhàng nói chuyện thẳng thắn. Kết quả, chúng tôi không chỉ hòa giải mà còn thành bạn tốt. Tôi cũng học cách nhận diện bạn lành. Với tôi, bạn tốt là người không ngại góp ý khi tôi sai, nhưng luôn làm điều đó bằng sự tử tế. Nhờ chọn bạn đúng, tôi thấy mình trưởng thành hơn và sống ý nghĩa hơn mỗi ngày. Tôi nhớ cô bạn Hương. Trước đây chơi với nhóm bạn hay nói xấu sau lưng. Cô ấy mệt mỏi, lúc nào cũng phải diễn để vừa lòng người khác. Tôi nói với cô ấy, thử tìm bạn khiến cậu muốn làm người tốt hơn. Và rồi cô ấy tham gia một nhóm thiện nguyện. Ở đó, cô gặp những người sống tử tế, luôn giúp đỡ người khác. Giờ thì Hương khoe, tụi mình cùng làm thiện nguyện, vừa vui, vừa thấy đời có ý nghĩa. Cô còn nói, nhờ nhóm bạn mới, cô học được cách lắng nghe và bớt phán xét. Trong Kinh Tương Ưng Bộ, Đức Phật dạy, gần bạn hiền như gần ánh sáng, xa bạn xấu như tránh bóng tối. Bạn tốt là người giúp ta thấy ánh sáng trong chính mình. Thiền sư Ajahn Chah cũng nói, một người bạn tốt là kho báu quý hơn vàng. Hãy chọn những người bạn khiến bạn muốn trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Hôm nay, hãy thử làm một việc nhỏ. Nhắn tin cảm ơn một người bạn tốt, người đã truyền cảm hứng cho bạn, hoặc mời họ một tách trà, ngồi xuống và trò chuyện về điều tích cực. Nếu chưa có bạn lành, hãy tìm một cộng đồng tử tế như nhóm Phật tử, nhóm thiện nguyện. Bạn sẽ thấy đời mình như nở hoa. Chọn bạn tốt, giúp đời ta thăng hoa. Nhưng làm sao để những bài học này trở thành kim chỉ nam mỗi ngày? Hãy cùng đến với phần cuối nơi chúng ta tổng kết và khám phá cách mang lời dạy của thầy Pháp Hòa vào cuộc sống thường nhật. Thầy Pháp Hòa đã trao cho chúng ta 4 chìa khóa giản dị để sống trọn vẹn mỗi ngày. Biết đủ để ổn định kinh tế, tu tập để tâm an, làm việc nhỏ để thân tâm hài hòa và chọn bạn tốt
để đời thăng hoa. Những điều ấy không hề khó. Nhưng nếu bạn thực hành đều đặn, phước đức sẽ đến nhẹ nhàng, như hoa sen nở trên mặt nước tĩnh lặng. Chỉ cần một bước nhỏ, hôm nay cuộc đời bạn đã có thể đổi thay. Tôi vẫn không thể quên câu chuyện thầy kể. Một ngày tuyết lạnh làm mất cái nón mới, run cầm cập giữa trời. Vậy mà, một người lạ bước tới, trao cho thầy một cái nón cũ. Thầy cười rạng rỡ. Hạnh phúc chỉ là cái nón đội đầu mà ta cứ mải tìm ở chân trời xa xôi. Câu nói ấy như gõ một tiếng chuông vào lòng tôi. Mỗi lần tôi lo lắng về tương lai, tiền bạc, công việc, tôi lại tự nhắc mình, hôm nay mình còn thở, còn thấy ánh mặt trời, đã là hạnh phúc lớn rồi. Áp dụng lời thầy, tôi bắt đầu trân quý những điều nhỏ bé, một bữa cơm gia đình, một lời cảm ơn từ đồng nghiệp, hay chỉ là khoảnh khắc ngồi thiền, nghe tiếng chim ngoài cửa. Có lần tôi stress vì công việc, nhưng thay vì để tâm mình cuốn theo lo âu, tôi lau bàn thờ, nhắn tin cho một người bạn tốt và ngồi thiền chỉ 5 phút. Kết quả, tâm tôi nhẹ như mây, và ngày hôm đó mọi việc tự nhiên trôi chảy. Phật Pháp không phải là điều gì xa xôi, nó ở ngay trong từng hành động nhỏ, từng lựa chọn của ta mỗi ngày. Trong Kinh Pháp Cú, Phật dạy, như giọt nước làm đầy bình, người khôn ngoan tích lũy thiện hạnh từng chút một. Mỗi việc lành bạn làm, dù là lau một góc bàn hay mỉm cười với một người lạ, đều là một hạt giống của phước đức. Thiền sư Nhất Hạnh cũng từng nói, hạnh phúc là con đường, không phải đích đến. Hãy bước đi trên con đường ấy. Ngay hôm nay, hãy thử một trong 4 điều này ngay bây giờ. Ngồi thiền 5 phút, lau sạch một góc bàn thờ, nhắn tin cảm ơn một người bạn tốt, hoặc ghi lại 3 điều bạn biết ơn. Và nếu có thể, hãy để lại bình luận, chia sẻ cảm nhận của bạn. Điều gì trong bài giảng của thầy đã khiến trái tim bạn rung động? Đăng ký kênh để nhận thêm những bài học Phật Pháp ý nghĩa. Tin tôi đi, bạn sẽ không muốn bỏ lỡ đâu. Chúng tôi chia sẻ bài giảng này với mong muốn lan tỏa ánh sáng từ lời dạy của thầy Pháp Hòa đến với trái tim của những người hữu duyên. Cảm ơn thầy đã dìu dắt, và cảm ơn bạn đã lắng nghe và đồng hành. Nam Mô A Di Đà Phật.